là một sản phẩm rất là đặc trưng, quen thuộc, nổi tiếng của công ty cổ phần Sao Thái Dương với tên gọi là Nature Queen, bộ dầu xả, dầu gội và sữa tắm với tên gọi Nature Queen. Đúng như là một cái tên gọi là rất là tự nhiên và chiết xuất từ thảo dược. Thì đây là một trong những cái sản phẩm rất là đặc trưng, và Dương nghĩ rằng là có lẽ là một cái người Việt Nam, Dương rất tự hào, có quyền tự hào vì những cái gì công sức của con người Việt Nam tạo dựng. Thì với cái bộ sản phẩm này, Dương nghĩ rằng là người Việt Nam có quyền tự hào khi mà được xuất khẩu sang Mỹ và rất nhiều nước trên thế giới. Thì Dương nghĩ rằng là có lẽ chính vì cái giá trị của sản phẩm nằm ở chất lượng của Nature Queen, cho nên là đã được các bạn bè quốc tế tin dùng và sử dụng nó. Và đặc biệt là một ca sĩ thì cái việc mà làm tóc, làm đẹp cho mình lại là một điều rất rất quan trọng, và Dương không thể nào lơ là cái chuyện đó được. Cho nên là mình luôn luôn dành cái thời gian để làm đẹp nhiều hơn bằng cách là gội đầu, rồi làm sao mà cho cái tóc của mình nó được óng mượt nhất và tự tin nhất với cái bộ sản phẩm nào đó mà mình lựa chọn và tin yêu. Thì Dương đã chọn Nature Queen. Và trong cái live show vừa rồi của Tùng Dương, live show rất lớn của mình, duy nhất trong năm, live show cá nhân có tên gọi là Trời và Đất, cùng với 4 diva của nền âm nhạc Việt Nam, đó chính là khách mời Thanh Lam, Hồng Nhung, Mỹ Linh và Hà Trần. Thì Dương cảm thấy rất là vui, hạnh phúc khi mà Nature Queen của công ty cổ phần Sao Thái Dương đã trở thành thương hiệu đồng hành với live show của mình, như một sự bảo chứng cho chất lượng của sản phẩm. Thì Dương nghĩ rằng là Dương cảm thấy rất là tự tin và nói rất là chân thật về những cái gì mà Dương đã cảm nhận từ những sản phẩm của công ty cổ phần Sao Thái Dương cũng như là Nature Queen nói riêng.